Đây là toàn cảnh sân bay Tân Sơn Nhất. Trời, toàn máy bay khô. Đây là lô này. Yeah. Hey, đây hey đi. Yeah. Rồi, lên máy bay thôi. Tôi đang ở đuôi máy bay. Bên trong máy bay, bên trong máy bay. Thưa quý vị, đây là bên trong máy bay. Đây là cửa phía sau của máy bay. Đây là cửa hậu. Chúng tôi ở cửa hàng ghế 26A, 26B. Quý khách để đảm bảo an toàn, đề nghị trước hết tắt các loại máy thu phát sóng, tắt điện thoại di động hoặc chuyển sang chế độ sử dụng trên máy bay và chế độ im lặng cho đến khi quý khách rời khỏi máy bay. Quý khách vui lòng để hành lý sát tay trong ngăn đựng hành lý phía trên hoặc dưới ghế phía trước, không để hành lý trên lối đi và khu vực còn thoát hiểm. Các thiết bị điện tử sát tay bên đây nè. trong ngăn đựng hành lý phía trên hoặc dưới ghế phía trước khi máy bay bắt đầu di chuyển và khi cất hạ cánh. Quý khách không mở cửa máy bay, còn theo yêu cầu của 216 ở đâu? mất việc phạt cho hành vi tự ý mở cửa máy bay lên tới 20 triệu đồng. Ladies and gentlemen, except for England, Người gọn gấu nó đây đấy. Trời. Đây nha. People, nhìn này con. Cảm ơn. Nỗi sợ hãi của những đứa trẻ khi đi máy bay là tiếng ồn. Hy vọng là này sẽ không bị.